Gửi lời chào tới những anh em đã quen và cả những anh em mới. Đây là series recap của Gear Up, là nơi mà chúng tôi tổng hợp và bình luận những thông tin thú vị nhất về thế giới xe hơi trong một tuần vừa qua. Và sẽ không để các bạn phải chờ đợi lâu hơn nữa. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với một cái tên cực nóng, đó là Xpander năm 2022. Mitsubishi đã rất thành công với mẫu MPV giá rẻ này rồi, và dường như là họ không hề ngủ quên trước chiến thắng. Mitsubishi thì dường như là họ đã rất biết lắng nghe người tiêu dùng Việt Nam khi trang bị cho chiếc Xpander 2022 một hệ thống treo mới được tuyên bố là treo trước thì cứng hơn, treo sau thì có phần giảm xóc, phần thụt với đường kính lớn hơn. Với tôi thì chiếc Xpander là một chiếc xe mà các bạn đi nhẹ tải nó sẽ khá là êm ái đấy, nhưng mà đi nặng tải thì treo hơi yếu. Ngoại hình thì đã được anh em ở trên nhóm Gear Up bình luận khá là nhiều rồi. Từ đèn chiếu sáng chính đến đèn hậu thì giống với phong cách thiết kế của Volvo. Ngoại hình đã được hiện đại cầu kỳ hơn rồi, nhưng mà không biết là có cải thiện ở phần bề rộng của lốp xe hay không. Vì bề ngoài của chiếc Xpander ấy thì trông nó rất là Việt dã, nhưng mà phần bề rộng của lốp xe thì hơi mảnh khảnh một xíu. Phần ngoại hình thì tôi cho rằng không có quá nhiều thay đổi rõ rệt trừ phần vô lăng, nhưng có một điểm mà người Việt Nam sẽ cực kỳ thích, đó là bây giờ chúng ta đã có phanh tay điện tử. Bất cứ cái khoang nội thất nào mà các bạn thấy có phanh tay điện tử nó đều tinh tế và đơn giản hơn rất nhiều. Cuối cùng là chúng ta sẽ chờ đợi ngày ra mắt. Ở Việt Nam thì Xpander không gặp quá nhiều khó khăn trước sức ép của đối thủ, và việc mà họ thay đổi nhanh ở đây em nghĩ là do một phần là nhiệt huyết của nhà sản xuất chứ không phải là mong muốn của người tiêu dùng. Người ta sẽ phải thốt lên xe gì đây? Avanza mà đẹp như này á, khi nhìn thấy chiếc Toyota Avanza 2022. Với tôi thì sau Toyota Ray, Avanza có thể là cái tên tiếp theo khẳng định cho xu thế thay đổi trẻ trung, thậm chí là có phần táo bạo của thương hiệu xe Nhật Bản. Như vậy thì con đường phía trước của Xpander sẽ không còn rộng mở. Chưa nói về giá trị cốt lõi mà ngay ở trên ngoại hình của Avanza hiện tại thôi cũng đủ khiến cho người ta quay lưng và chuyển sang với showroom của Mitsubishi. Nhưng với phiên bản năm 2022 thì em nghĩ câu chuyện sẽ theo chiều ngược lại. Toyota Avanza 2022 cũng được xây dựng trên nền tảng toàn cầu mới của Daihatsu, tương tự như là Toyota Ray, và từ bỏ cấu trúc khung gầm rời. Mặc dù đóng vai trò là một thế hệ mới nhưng rất tiếc là chiếc Avanza 2022 vẫn sử dụng động cơ 1.3 và 1.5 mang mã cũ, công suất thì không thay đổi nhiều so với phiên bản 2018 được giới thiệu ở thị trường Việt Nam. Không biết là Avanza để có học hỏi gì ở Xpander hay không. Tuy nhiên thì hộp số cũng đã được chuyển từ hộp số tự động 4 cấp sang hộp số CVT. Đồng thời thì kích thước cũng được thay đổi mở rộng hơn rất là nhiều, nhưng vẫn bị bé hơn so với lại Xpander, nhất là ở phần chiều dài. Bỏ qua một chút nhược điểm về phần kích thước thì với tôi chiếc Toyota Avanza 2022 có phần ngoại hình bản thân cá nhân tôi cảm thấy hấp dẫn hơn chiếc Xpander. Với phiên bản, đặc biệt là với phiên bản thể thao Veloz, các bạn có những cái đường nét thiết kế mà tôi cảm thấy nó thậm chí còn có màu sắc sang và đắt tiền nữa cơ. Và đã chốt thay đổi rồi thì bên trong Toyota cũng không quên bỏ rơi chiếc Avanza với phần nội thất rất giống với phong cách của Toyota Cross. Rất tiếc là phần vật liệu chưa sờ vào nên là chưa thể nói được gì nhiều, nhưng ít nhất là về cảm xúc thị giác thì tôi cho rằng chiếc Toyota Avanza đang có phần nhỉnh hơn một chút so với đối thủ Mitsubishi Xpander. Anh Ken có công nhận với em không là khi mà chúng ta nhìn vào Cross hay là Ray thì chúng ta hoàn toàn có cơ sở để tin vào việc là Avanza 2022 sẽ đổ bộ vào Việt Nam với đầy đủ những trang bị như là phanh tay điện tử này, đồng hồ tốc độ điện tử hay là thậm chí là camera quan sát. Nếu nói ở góc độ mơ mộng một chút thì thậm chí tôi còn nghĩ về Toyota Citizen nữa cơ. Đảo qua với thị trường quốc tế như vậy là đủ rồi. Chúng ta sẽ trở lại với thực trạng trong nước, đó là danh sách xe bán chạy trong tháng 10. Và ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy một pha tụt dốc rất sâu của chiếc siêu xe quốc dân và tất nhiên là siêu xe trong ngoặc kép Toyota Vios. Đối thủ Hyundai Accent thì vươn lên rất mạnh mẽ với doanh số gần gấp đôi. Và đây sẽ là một thông điệp không thể rõ ràng hơn cho việc người Việt Nam bây giờ rất thích những chiếc xe có giá rẻ vừa vừa và trang bị tốt. Và Ford Ranger vẫn là một cái tên khá là thú vị. Trái với dự đoán chuyển sang bản lắp ráp, nhưng mà mẫu xe này vẫn thể hiện được sức hút rất là mạnh mẽ. Ở phía dưới thì chúng ta có Toyota Cross này, Kia Seltos hay là VinFast Fadin lọt top bán chạy thì cũng là điều quá dễ hiểu phải không anh? Ở đây các bạn sẽ chứng kiến một sự trỗi dậy nho nhỏ của Hyundai Tucson. Mẫu xe đã có động thái dọn kho ở Việt Nam từ khá lâu và thực tế thì bây giờ vẫn còn đang dọn kho tiếp. Chiếc xe này các bạn có thể mua được ở đại lý với giá bán thực tế rẻ hơn đáng kể so với giá niêm yết. Mặc dù có kế hoạch ra mắt vào tháng 10 năm nay nhưng cuối cùng thì Covid-19 đã đẩy lùi kế hoạch ra mắt của Tucson 2022. Đến thời điểm nào thì có lẽ chúng tôi cũng không biết được.
Và nhìn vào bảng xếp hạng thì chúng ta sẽ thấy sức mạnh đáng nể của TC Moto với 4 mẫu xe lọt top. Nhìn vào vị trí thứ 8 của Santa Fe làm tôi nhớ tới một câu nói ở trên TikTok của anh Ken, đó là tùy thuộc vào việc bạn đặt niềm tin vào TC Moto hay là Thaco. Và đây thì có vẻ như là phần lớn người Việt Nam đặt niềm tin vào chiếc Santa Fe của TC Moto nhiều hơn là chiếc Sorento của Thaco. Thông tin cuối cùng ở video recap số 19 lần này, chúng ta sẽ nói về chiếc Peugeot 5008 Facelift 2022. Và cũng tương tự như là đàn em 3008 Facelift thôi, các bạn sẽ có những cái thay đổi về ngoại hình này, một số trang bị và giá bán, chỉ thế thôi, còn yếu tố nền tảng thì không thay đổi. Có lẽ với những đổi mới này thì sẽ rất khó cho 5008 có thể thay đổi được cục diện cuộc chơi khi mà Santa Fe đang làm rất tốt nhiệm vụ của mình rồi. Bên cạnh đó thì có Sorento và VinFast Lux SA cũng thu hút người dùng nhiều hơn ở nhiều điểm nữa. Đối với tôi thì Peugeot nói chung có cái sự đặc biệt ở thiết kế, sự chắc chắn trong vận hành và nó thực sự tạo ra được sự khác biệt với những mẫu xe Nhật Hàn nói chung. Nhưng để nói về sự phù hợp với người Việt Nam thì tôi cho rằng thương hiệu này chưa tìm được điểm giao thoa ở đây. Và một vài hình ảnh của chiếc 5008 năm 2021 cũng là lời chào kết ở video recap thứ 19 và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Một lời cuối dành cho những ai vẫn đang hóng video về chiếc Toyota Ray thì rất tiếc là chúng tôi vẫn còn đang chỉnh sửa video này và hẹn anh em vào tuần sau. Killing Street là một thuật ngữ underground nói về việc chạy xe hứng khởi với những pha lấy lái sắc bén và làm chủ đường phố. Toyota Ray là một chiếc xe làm được như vậy.